tay ông muốn không nhẹ nó cũng nhẹ nó thấm rồi thì mà đó hai khớp là sưng hết trơn. Rồi đây thầy quay lên rồi nhẹ tay qua khớp nhẹ hết rồi rồi nó nhẹ bông luôn rồi. Quay mày rét ơi quá mừng ông thấm rồi đưa cùi chỏ cao lên coi rồi nó đã rồi đưa xuống là nhẹ chưa rồi gì coi có cùi chỏ còn đau không ngoắt gì coi cái tay đau không trời ơi cái tay ngoắt mềm luôn rồi. Bên đây nè đau không ừ? Rồi buông đây ở đây hả cong xuống đúng rồi để gì đây nó bị vô nó cắn nha rồi á quá nó cắn nó bị thối quá đó rồi mấy cái gân sụt rồi này kia nó mòn nó nổ cọ nhau làm cho nó trơn nó khỏe gì đâu không để gì luôn ok rồi ngóc lên gì đâu không rồi xuống lên coi gì đau không để thầy quay đau không rồi ok đó rồi hai tay đưa lên đưa xuống nhẹ nhẹ coi ngoắt coi nắm bóp coi hả bằng không bắt tay vui đó nhẹ